Thanh Trần xin được chào mừng quý vị các bạn đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa, cùng với nhân vật đồng hành của chúng ta ngày hôm nay chính là tiến sĩ tâm lý Lê Thị Linh Trang. Chào em. Dạ, xin chào chị. Và không để cho mọi người đợi lâu nữa, xin mời nhân vật của chúng ta ngày hôm nay. Xin chào Thanh Trần, xin chào chị Trang. Em tên là Ngọc Phượng. Em hiện là mẹ bỉm sữa toàn thời gian. Dạ. Trước đây chị làm tiếp viên hàng không. Em là mẹ của 3 bé 4 tuổi rưỡi, 2 tuổi và 2 tháng. Mình biết tin có bầu á, là xảy ra trong hoàn cảnh như thế nào vậy chị? Chồng em là người Hà Nội. Và khoảng thời gian yêu nhau là ở xa nhau. Nên em là ở trong này, dạ chồng đúng ở rồi, kia. em ở Sài Gòn. Thì em mới nhắn tin cho anh là em vậy đó, hai vợ chồng em thì rất là vui. Tại vì quen nhau cũng lâu rồi, thì giống như cái này là một cái động lực để mà hai đứa cưới nhau. Rất là vui, tại vì chồng em rất là thích con nít. Nhưng mà bé thứ ba thì đặc biệt hơn xíu, là tại vì thật ra là vợ chồng cũng rất là thích có con. Nhưng mà tại vì thời điểm này chưa có chuẩn bị tâm lý là sẽ có nó quá gần nhau như vậy. Tại vì bé thứ hai của em mới có 1 tuổi thôi. Có hối hận khi mà vóc dáng mình không được như xưa nữa không? Đúng rồi, lúc trước thì để mà áo dài nè, dáng phải giữ rất là ấy. Bé thứ nhất thì em vẫn lấy lại được dáng. Bé thứ hai bắt đầu to ra. Hiện tại là em hơn số cân cũ 20kg. 20kg. Wow. Nên là em ám ảnh chuyện cân nặng lắm. Mà chị cũng không có thời gian để mà đi tập này nọ. Không, chị nghĩ là sau 1 năm nữa chị với Thanh mà gặp lại em là em automatic em xuống cân vì 3 bé. Chị đừng bi quan quá. Dạ. Dạ. Lúc mà chị đang có bầu như vậy thì chồng chị là có bên cạnh chăm sóc chị hay không? Chồng em thì hiện tại vẫn là ở Hà Nội. Hai vợ chồng Đến bây giờ luôn hả? Dạ em? đúng rồi, yêu nhau và cưới nhau vẫn ở xa nhau. Bé đầu tiên á, do bé là cháu đích tôn nên là em sanh bé ở ngoài Hà Nội, có ông bà nội. Bé thứ hai là em gặp chuyện về sức khỏe nhiều nhất. Bé được 12 tuần trong bụng á chị, là đi làm triple test. Thì cái nguy cơ bị đau á, cái số nó hơi bị cao á, thì rất là lo. Bác sĩ nói là đến khi nào mà siêu âm 4D thì nhìn hình thái của bé thì sẽ xác định rõ hơn. Thì tụi em cũng chờ đến cái lúc đó thì là ok, không bị gì hết, mình rất là yên tâm. Xong rồi đến lúc mà em có bầu được 8 tháng thì em bị sốt xuất huyết. Nên em phải nhập viện, truyền thuốc này kia, thì em cũng sợ ảnh hưởng đến bé nữa. Bé thứ hai là em cũng cầu nguyện cho bé. Dạ. Lúc mà ra đời thì em không còn biết trai hay gái, nên là đẹp như là dễ thương vậy hết. Mà chị hỏi bác sĩ là con có lành lặn khỏe mạnh. Dạ đúng rồi. Dạ may là bé rất là khỏe. Người ta đo cái độ mờ da gái khoảng sau tháng thứ 4 trở đi á, thì nó sẽ rõ hơn. Nhưng mà đúng là mình hoang mang quá. Dạ, đúng rồi. Cái suốt cái thời gian đó là đêm nào em cũng nghĩ đến chuyện đó, xong rồi mình lo, mình khóc này. Cái thời gian đó em ở đây hay ở Hà Nội? Thời gian đó em ở trong Sài Gòn. Chị đều sinh thường hết hả chị? Chị đều sinh thường. Sao hay quá vậy ta? Mà con mấy ký em? Bé đầu tiên là 3,5 kg, bé thứ hai là 4,1 kg. Bé thường vậy thì giống như là có kinh nghiệm rặn đúng không chị? Chị có thể chia sẻ cái bí kíp có thể rặn dễ dễ cho em được không? Em qua lần sau. Đúng rồi, lần sau có thể em phỏng cái ra liền theo chị nha. Thật sự là em đọc rất là nhiều cái phương pháp như rặn rồi thở, đau quá cũng quên hết thôi. Lúc mà em sanh thì em sanh trên tầng 13, nên là bác sĩ cho em xem view ở ngoài rất là đẹp này kia. Xong bác sĩ bảo bây giờ nghe nhạc không, nghe bài gì, bác mở cho nghe. Nói chung là làm cho mình thoải mái á, nhưng mà lúc đó đau kinh khủng luôn. Xong rồi bảo là bác ơi thôi bây giờ mổ đi, em không chịu nổi nữa. Bác nói không, đợi đến bây giờ thì phải cố mà đau. Là bé mà 4 kg. Dạ bé đầu tiên á chị. Em không hình dung được là nó quá đau như vậy. Té em lăn xuống đất luôn. Trời ơi, đau lăn lộn đó em. Chị gượng đứng dậy xong rồi chị bị té vào một bên á. Chuẩn bị sanh thì bác sĩ bảo là ok, bắt đầu được rặn rất là thích luôn. Tại vì chỉ mong là rặn cho nhanh thôi. Em rặn thì rặn được 2 hơi, 3 hơi thì vẫn chưa được. Xong rồi bác sĩ mới nói là em rặn nhanh không thôi con em sẽ ngợp. Em nghe câu đó là em phát ra luôn, hết sức vừa. Dạ đúng rồi. Thương con là phải rặn hơi dài ra luôn. Thế là mấy bé sau em cũng có vậy. Em không có kiểu như là rặn rồi làm mình bị mất sức á. Em chỉ rặn một hơi dài rồi dài là ra hết, rất là nhẹ nhõm trong người. Bác sĩ làm gì thì làm, nhưng mình cứ mình ngắm con mình đó. Dạ.
Thế là em mới đưa điện thoại cho cô y tá để cô chụp hình con. Sau đó là đưa điện thoại cho em gửi hình cho ông bà ngoại, gửi hình cho bạn bè. Khoe bạn thao tác rất là tỉnh táo trong cái group chat của em. Xong em bảo là em gửi hình con cho các bạn của em, và các bạn em đẻ rồi hả? Khâu chưa? Bác sĩ đang khâu, bác sĩ đang khâu. Đang khâu thì vẫn bác sĩ đang khâu, vẫn nhắn tin, vẫn gửi hình sao ấy. Chị không thấy đau luôn á chị, là đang khâu. Đau, tại vì bác sĩ khâu á là chị cảm nhận được từng mũi luôn. Anh sợ nhiều khi em vô em để em livestream luôn, trời ơi, tại để mổ tao cho đem vô, chứ để thường cho đem vô em cũng đem nữa. Thiệt sự. Mà nãy giờ nghe câu chuyện của em, chị với Thanh là đều phục. Tại vì hai bà này để mổ, không có để Dạ, thương, đúng rồi. cho nên không có biết cái cảm giác đau từng mũi khâu đó ha Thanh ha. Nhưng mà em cũng muốn thử một lần, nhưng mà thử lúc đó mình rặn, nhưng mình rặn được mình kêu cho mổ, rặn được mình kêu cho mổ. Như vậy là em sẽ bị chịu đau 2 lần. Ủa vậy hả chị? Bé nào chị đẻ xong chị cũng thề là chị không đẻ nữa. Nhưng mà qua ngày hôm sau là con dễ thương quá. Nếu có nữa cũng không sao. Đau chút thôi là có nguyên một đứa con như vậy. Hình như phụ nữ nào cũng vậy á em. Cho nên chính vì vậy mình mới tiếp tục đẻ con, nuôi con, sinh con ra. Bé đầu tiên á là có chồng ở bên cạnh. Bé thứ hai, bé thứ ba thì em về Sài Gòn là có mẹ em. Nhưng mà mẹ em vẫn phải giữ cái bé lớn. Khi mà có dấu hiệu nhập viện á, em vẫn phải tự đăng ký phòng sinh rồi tự đi khám. Chồng em vẫn ở ngoài Hà Nội và anh ấy đi bay. Em mới nhắn tin là anh ơi em sắp đẻ rồi. Thế là anh ấy chuẩn bị đi bay rồi thì là anh ấy mới gọi điện thoại để cancel cái chuyến đó, rồi đặt vé máy bay vào trong Sài Gòn. Và lúc nào anh cũng nhận là từ từ khoan đẻ đợi anh vào. Mà may là em bé cũng đợi. Mà đợi thiệt hả? Thương dạ quá. cũng đợi. Sao em thấy có một điều rất là kỳ lạ, có nghĩa là khi mà người chồng đó nhớ là đợi gì mới được đẻ, là tại sao luôn luôn cái điều đó lại luôn xảy ra như Một sự vậy kết đó ta? nối về tinh thần. Nhưng mà chị thấy em kể câu chuyện đó với một thái độ rất là bình thản và trìu mến nữa. Tại vì cũng gặp nhiều bà mẹ bỉm sữa rồi Thanh ha. Trong trạng thái mà chồng không chăm sóc thai kỳ, với lại đợi đến Cảm lúc thấy rất là đẻ mới tủi chạy về thân. thì tủi thân và ức một cái gì đó. Nhưng mà em rất thong thả. Cái vấn đề là ăn uống trong khi mang thai á, thì lúc đó là chị có thèm món gì kỳ lạ mà bắt chồng phải tận tâm phục vụ mình không? Có, lúc mà bé mang thai bé thứ nhất thì chị ở ngoài Hà Nội. Đồ ăn ở ngoài Hà Nội thì không có những món Sài Gòn, nhưng mà thí dụ như là chị rất là thèm ăn bột chiên. Em thèm món mà Hà Nội không đúng có. rồi, không hề có. Ủa, ngoài đó cũng may mắn mà chị. Canh bún. Không có những món đó. Những món Thanh. đó Hà em. Nội không có những Gọi là món bún đó. bò, cơm tấm. Bún bò, cơm tấm thì có, nhưng mà ở trong Sài Gòn thì mình bước ra ngoài là mình đã có liền. Nhưng mà ở đó thì không có, mà cái vị nó không giống. Em thèm điên cuồng luôn. Đêm em vẫn nghĩ đến những món ăn đó, em cứ bứt rứt trong lòng, không ăn được rất là. Xong rồi chồng em á, thì mỗi lần mà bay vào Sài Gòn, nhưng mà cũng ít lắm, 1 tháng hoặc 2 tháng mới có một chuyến, thì bà vào Sài Gòn thì anh ấy sẽ dặn trước mẹ em mua hết những cái đấy. Mẹ em đem ra sân bay, anh sẽ đem về mang cho về cho em. Dạ. Thêm ăn cơm sườn, anh sẽ đặt người ta ship đến sân bay. Xong rồi sân Chồng bay về. sẽ bay máy bay về. Ship đồ ăn bằng máy bay á. Cái hộp đồ ăn mà ship từ trong miền Nam ra miền Bắc luôn. Em ơi, cái nghề đặc biệt, tiếp viên hàng không cho nên ăn đồ ăn cũng phải đặc biệt, ship bằng máy bay mới Đêm chịu. 11, 12 giờ em vẫn đợi chồng về, mà thực ra là đợi đồ ăn về. Hên là có người chồng là làm tiếp viên hàng không nha, chứ ví dụ không có thì sao ta? Không có chắc bắt máy bay đi về Sài Gòn để ăn. Em vẫn suy nghĩ là ủa, em tưởng ở trong miền Nam là bán rất là nhiều món ăn của Hà Nội, thì em nghĩ là ngược lại ngoài đó cũng vậy ở chứ. Sài Gòn á thì món tất cả các tỉnh đều có, nhưng mà em đặc biệt là em đến Hà Nội á thì rất ít món đặc thù ở Sài Gòn, mà nếu có thì cái khẩu vị nó cũng khác với ở trong này. Mà xanh suôn sẻ rồi, còn chuyện nuôi thì thế nào? Vất vả. Dạ đúng là vất vả. Cái bé đầu tiên là em nuôi con bằng sữa mẹ thì em đọc trong cái hội sữa mẹ á, em thấy là mọi người bảo là người thì phải nuôi con bằng sữa người, không nuôi con bằng sữa bò này nọ, mọi người rất là đả kích cái chuyện đó, thì em rất là bị áp lực. Hồi lúc đó là em không biết là có máy hút sữa, em phải hút bằng tay. Cái đó khó làm lắm. Dạ, mà đau nữa. Tư thế cho bú thì em cũng không biết luôn, nó cứ bị trật qua trật lại mà bé không bú được, tại vì do mình chưa có cái cảm giác mẹ và con cho bú như nào á. Rồi mỗi lần mà em hút sữa em ghi lại là bao nhiêu, bé bỏ bao nhiêu. Rồi ngày nào mà con bú thiếu á, em rất là căng thẳng, tại vì mình không có sữa đủ cho con á, tại vì cơ địa của em là rất là sữa, em cứ hút sữa. Và hôm ngồi khóc thì chồng em mới bảo là nếu mà không có sữa thì cho con bú sữa công thức thôi, không có vấn đề gì hết. Dạ, thế là khi nào mà bé thiếu sữa thì em lại dặm sữa công thức cho bé.
Bắt đầu tâm lý thoải mái thì em mới duy trì sữa được nha. Đúng rồi, em sinh mổ mà em có rất là nhiều sữa luôn. Đó là tại vì em uống nước đinh lăng á chị. Lần trước chị có nghe Thành chỉ ai đó. Thì nhưng mà thật sự là em uống xong cái trời ơi, sữa quá trời sữa. Lúc đó là con em đang gửi ở trên chỗ dưỡng nhi tại vì bị vàng da á chị. Mà một ngày em lên gửi sữa 8-9 lần gì đó. Chị y tá nói là trời ơi mẹ của bé này sao mà nhiều sữa quá vậy, lúc nào cũng lên đây bình gì mà lúc đó em vắt không kịp luôn. Chị uống trà lợi sữa đủ thứ cách luôn. Nhưng mà không uống đinh lăng. Dạ chưa uống đinh lăng. Bây giờ này kinh nghiệm của Thành. Vậy là không phải sinh thường là nhiều sữa hả chị ha? Phượng vừa nói là có khi cơ địa của mình nữa. Chứ còn nếu mà nói về tinh thần đầu nãy giờ chị nghe thì thấy rất là thoải mái, không có vấn đề gì hết. Không, bây giờ thì em thoải mái nhưng lúc đó em không thoải mái. Em tại vì chuyện gì? Mẹ rất là dồi dào sữa, sao mình to cao khỏe mạnh như vậy mình sinh thường mà mình lại ít sữa. Là mình cứ tự trách bản thân mình đó. Dạ. Em rất là stress trong chuyện căng thẳng đó. Chị tự không có sữa. Tự trách cho nên là mới khiến cho mình bị lo lắng xong mà mất sữa là vậy. Cho nên tụi chị hay nói đùa là nếu mà mình căng đầu thì ngực nó không căng. Đầu nó thả lỏng ra ngực nó mới căng. Bé đầu tiên là em stress nhất. Tại vì em không hình dung ra được là mình phải thức đêm mình cho bú như nào. Em không nghĩ là tại sao nhỏ vậy mà bú nhiều vậy, cứ 1-2 tiếng là nó là lên nó đòi bú. Nhưng hiện giờ thì có ai phụ em chăm sóc ba đứa trẻ thì thỉnh thoảng thì chồng em sẽ vào. Còn nếu mà anh đi bay thì có bà ngoại gì. Khoan ngừng lại, chị phục em quá à. Thỉnh thoảng thì chồng em sẽ vào, nói rất là bình thản. Sao hay vậy? Chị không buồn vì cái điều đó hả chị? Có. Nhiều khi con chị rất là thích chơi với bố. Khi mà chị nhìn hai bố con chơi với nhau á, thì mình cứ cảm thấy rất là xúc động nha. Mỗi lần bố đi xa thì có cái hội gì trong trường hay là gì đó là không có mặt bố thì mẹ ở bên cạnh con. Vậy rồi những lúc mà chồng vào thì em giao luôn cho chồng hay là phân công nhau? Dạ chồng em được một cái là chăm con rất giỏi. Chắc là cũng một phần là nhớ con, nhưng mà một phần là khi mà gặp con thì là dành làm hết của vợ. Nhà tắm rửa ăn uống gì chồng chăm hết, chồng làm hết. Em thật sự thắc mắc một điều, như là chồng chị đang làm ở trong một cái ngành gọi là rất là nhiều gái đẹp xung quanh. Người ta đã lo, người ta tăng cân quá nhiều còn khơi gợi nỗi niềm của người ta. Em lo cho bản thân của em ấy. Còn chồng em thì nói chung là ảnh không có quan tâm vợ mập hay là vợ lúc nào vợ cũng xinh đẹp. Nhưng mà bản thân của em tự thấy em không chấp nhận được. Em có nói chuyện đó với ảnh không? Có, lúc nào em cũng hay nói lắm. Em hay nói là vợ bây giờ vợ mập như vậy rồi, vợ giống như tàn rồi, không có còn như là hồi trước nữa. Thì chồng thấy sao, rồi chồng có còn thương hay là này nọ không, thì chồng em không quan tâm nhà. Ủa vậy là chuyện mà vợ chồng chị ấy nhau á thì nó cũng bị hạn chế luôn hả? Hay là giống như là khi chồng chị về là vẫn bình thường luôn hả? Cái bé đầu tiên thì là em chăm bé mệt đó chị, nên là tối hai vợ chồng chỉ ngủ thôi. Thì bé thứ hai nó hết nhu cầu luôn. Dạ đúng rồi, không có nhu cầu gì hết. Mà lúc đó hai vợ chồng ở gần nhau, tại vì em sinh bé ngoài Hà Nội. Bé thứ hai em vào Sài Gòn thì hai vợ chồng xa nhau, nên mỗi lần gần nhau thì lại cảm thấy vui vẻ, happy. Không còn bị như bé đầu tiên. Vậy là bí quyết là phải xa nhau xíu. Em thấy nãy giờ chị nói chuyện giọng chị rất là nhẹ nhàng, em thấy chị rất là hiền từ luôn, như là chị không bao giờ chửi con đánh con luôn á. Mỗi lần chị cho con ăn dặm có gặp khó khăn gì không? Dạ có. Bé đầu tiên là em có rất là nhiều thời gian để mà có thể chuẩn bị đồ ăn cho bé, thì em có đọc sách ăn dặm kiểu Nhật, rồi ăn dặm bé tự chỉ huy, rồi ăn dặm truyền thống. Thì em thích nhất là ăn dặm kiểu Nhật, thì em mới áp dụng cho bé đầu tiên. Bé rất là hợp tác. Sang bé thứ hai thì em vẫn tiếp tục áp dụng vậy, nhưng mà bé không hiệu quả nữa. Dạ đúng rồi, bé không thích ăn dặm kiểu Nhật và bé chỉ thích ăn bóc thôi ạ. Sau đó em mới suy nghĩ ra là cái bé đầu tiên nó rất là sợ dơ, phải ăn bằng muỗng, nó phải có người đút. Dạ đúng rồi, nó rất là sợ dơ. Bé thứ hai thì là không sợ dơ, nó rất thích chay chét. Rồi mỗi lần ăn xong là như một bạn chiến trường rồi, nó tự ăn mà. Hai bé hoàn toàn khác nhau về chuyện ăn dặm luôn. Em rút được kinh nghiệm là mình sẽ tùy vào tính cách của con. Nếu mà không được kiểu này là mình sẽ đổi cái kiểu vậy khác. Là em đã trang bị một số kiểu đáng kể đúng không? Thật ra thì em cũng đang ở trong cái giai đoạn gọi là cho con ăn dặm đó. Bột ngọt xong tới bột mặn không chị, xong rồi tới mua đồ tươi về làm cháo, xoay cháo không chị. Hồi đó em đã mua một cái máy để làm đồ ăn dặm luôn rồi, nhưng mà em không biết làm từ cái gì thôi.
Xay cháo là em bỏ vô máy sinh tố em xay luôn á hả? Dạ. Thôi đừng có xay như vậy Phượng, đúng không? Em sẽ làm như thế nào? Em không xay, em chỉ nấu cho nó Nhừ gạo ra. từ gạo nhừ ra. Rau củ quả thì nghiền ra chị, nó vẫn còn hơi lợn cợn. Đúng rồi. Chị á thì chị sử dụng cái rây á. Dạ, Cái đúng rây rồi. á mình rây qua thì nó vẫn còn lợn cợn mà lại không hóc cho bé. Em xay như sinh tố mỗi con mất cái phản xạ nhai và cảm nhận thức ăn trong miệng. Là mốt là chị biết nuốt thôi hả chị? Đúng rồi. Chị từ khi nào chị phát hiện ra con chị thích cầm móc ăn vậy chị? Tại em thấy con em nó cũng tới là nó tự hả miệng này, đút trong miệng. Khi mà chị cho nó ăn cháo nó không ăn nữa, nó nhất định không ăn, thì chị mới thảy bánh cho nó, bánh ăn dặm á em. Xong rồi rau củ quả luộc lên mềm mềm á chị, cứ hoặc là đùi gà gì đó, cứ thảy cho nó là nó cứ cầm nó ăn, dạ. Cho đến tận bây giờ vẫn tự ăn như vậy, vẫn tự múc ăn. Cũng có một biểu hiện nữa Thanh là bé hay giật cái muỗng á, thích được đút thì nó cứ há miệng, thì có những bé là khi em đưa muỗng tới thì nó sẽ giật cái muỗng đó, nó gị nó tự đút vô miệng nó. Dạ. Em đã có thêm một kinh nghiệm mới. Để về em thử coi con giật cái muỗng của em không nha. Nhà chồng chị là ngoài Bắc, đúng không chị? Thì chị có cảm thấy là cái chuyện mà chăm con giữa miền Bắc và miền Nam nó có gì khác nhau không? Cũng khác nhau nhiều. Ở ngoài đó thì lợi sữa đó chị, muốn ăn đó, thì người ta hay ăn chân chó, chân dê. Em nghe em sợ lắm. Với lại ăn móng giò để lợi sữa. Em từ tốn giờ em không bao giờ biết ăn móng giò, không ăn mỡ. Hồi trước mẹ chồng em hay nấu cháo móng giò cho em ăn thì em hay nhờ chồng em ăn. Em ăn cháo, chồng ăn móng giò. Dạ đúng rồi, em không biết ăn. Về đây mẹ em thì bà ngoại thì rất là thoải mái, bà ngoại không kiêng một cái gì hết. Em vẫn tắm rửa gội đầu. Là chị chỉ quanh quẩn ở nhà, chị không thấy buồn chán gì hết luôn á chị? Thanh có tin là một năm á chị chỉ đi ra ngoài ăn uống cà phê với bạn chị tầm 2-3 lần thôi. Có thể mấy tháng trời liên tục em không hề đi đâu với lại bạn bè em chỉ ở nhà, và nếu có đi là em sẽ đi với con em, cho con đi chơi này nọ đó. Xong rồi mỗi lần mà em mà bảo là anh ơi em đi cà phê với bạn nha, chồng đi chồng em rất là sợ em ở nhà và em bị cái gì đó. Nhưng mà do em nghiện con á, chứ không phải em cũng đâu bức bối gì đâu. Đúng rồi, em nghiện con á, là em cũng không muốn con xa mẹ quá lâu. Đi đâu tầm 2-3 tiếng em lại về. Thì bây giờ đã đến một bỉm sữa nhắn gửi, chị có gì muốn nhắn gửi đến người chồng tâm lý của mình hay không? Em muốn nhắn gửi đến 2 người. Là thứ nhất là bà ngoại. Thì bà ngoại là người mà đã giúp em rất là nhiều. Tại vì chồng em ở xa như vậy thì chỉ có bà ngoại ở bên cạnh em mỗi đêm phụ chăm con với em, nên là em rất là cảm ơn mẹ em rất là nhiều. Thứ hai là chồng của em, tuy là anh ở xa nhưng mà lúc nào cũng động viên tinh thần của em. Cảm ơn chồng của em. Hay quá à. Cảm thấy hạnh phúc tràn trề khắp một miền quê. Trời ơi, vui quá trời vui. Một anh chồng quá là tuyệt vời. Chồng rất là tâm lý. Bữa nay chị có ẵm bé lên đây chưa không chị? Có. Tôi mà bé vô dễ thương quá. Mới 2 tháng rồi đúng không chị? Dạ đúng rồi. Biết bao nhiêu sự hy sinh của người phụ nữ để có một đứa bé quá sức là dễ thương vậy. Xin phép thay mặt khán giả gửi lời chúc mẹ khỏe, con khỏe nè. Các con mau ăn chóng lớn, ngoan để cho mẹ đỡ vất vả hơn. Chương trình Chat với mẹ bỉm sữa của chúng ta ngày hôm nay đã kết thúc rồi. Chương trình được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7, hoặc các bạn có thể xem lại tại kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Love TV. Còn các mẹ bỉm sữa nào muốn được đăng ký tham gia chương trình, chúng ta có thể đăng ký qua fanpage là Gia Đình TV mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Cái cảm giác mà sau 2 năm trời vẫn không có con được á, cảm thấy rất là thất vọng, cảm thấy rất là chán. Khi em xuống dưới cái phòng đó thấy con mình, trời đất ơi, nó không như mình tưởng tượng, nó bé xíu vậy nè chị, mà nó nhăn nhúm à. Cái em đứng xỉu, em thấy cái đuôi mà em không biết gì hết, đến nỗi là gãy luôn xương hàm. Chat với mẹ bỉm sữa tập 22 phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy ngày 23 tháng 2 năm 2019 trên kênh HTV7.